xin chào tất cả các em. Ngày Tết Trung Thu đang đến gần rồi. Hôm nay, Hava sẽ giới thiệu tới chúng mình các từ vựng về chủ đề Tết Trung Thu nhé. Chúng ta có thể học những từ vựng này thật kỹ càng và dùng nó để làm câu đố cho bạn bè mình vào đêm Trung Thu đấy. Và còn chần chừ gì nữa, bắt đầu thôi nào. Let's go! Mid-Autumn Festival. Mid-Autumn Festival. Tết Trung Thu. Mooncake. Mooncake. Bánh Trung Thu. Dragon Dance. Dragon Dance. Múa rồng. Lion Dance. Lion Dance. Múa lân. Lantern. Lantern. Đèn lồng. Toy figurine. Toy figurine. Tò he. Moon. Moon. Mặt trăng. Banyan. Banyan. Cây đa. Lantern parade. Lantern parade. Rước đèn. Bamboo. Bamboo. Cây tre. Moon gathers. Moon gathers. Chị Hằng. Jet rabbit. Jet rabbit. Thỏ ngọc. Star-shaped lantern. Star-shaped lantern. Đèn ông sao. Mask. Mask. Mặt nạ. The Moon Man. The Moon Man. Chú cuội. Wish you and your family a happy Mid-Autumn Festival. Chúc bạn cùng gia đình có ngày Tết Trung Thu hạnh phúc. Wish you a perfect life, just like the brightest moon in the Mid-Autumn Day. Mong bạn có cuộc sống an viên như vầng trăng tròn ngày Tết Trung Thu. A bright moon and stars twinkle and shine, wishing you a merry Mid-Autumn Festival, bliss and happiness. Mặt trăng và các ngôi sao lấp lánh tỏa sáng, ước cậu có một mùa Trung Thu an lành và hạnh phúc. Ồ, vậy là chúng mình đã cùng nhau học được rất nhiều từ vựng về Tết Trung Thu rồi đấy. Các em hãy xem lại video này thật nhiều lần để nhớ được hết các từ vựng nhé. Đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để Hava làm tiếp những video hay hơn nữa về từ vựng nhé. Và nếu các em có gợi ý nào về chủ đề video, hãy nhắn tin vào fanpage của Hava để cho cô biết nhé. Còn bây giờ, Hava xin gửi tặng đến chúng mình một bài hát rất hay và ý nghĩa về Tết Trung Thu. Mời tất cả các em cùng lắng nghe bài Chiếc Đèn Ông Sao.